còn để nó mà ra để cuối lúc chế sau nè tu nó mình cả hôm boiler nó giờ ilu thâu đây tôi có ilu chế sò thâu lúc trên tu nó nè trong lại tờ sự xe tờ tua đi nó mà chỉ do là những chi mà yêu chủ chi cho cá sư yêu không một số mà thì đi bỏ sư những chi đi tờ lo đi nó mà chỉ do nè trong này nó chỉ tôi kho chỉ trả chỉ cú nhia á I shut off the switch on the side. The boiler already stopped, but it looks like gas continues to come out. Look like the gas control here. It's not shutting off correctly. Alright. And the gas still continue to flow. Cái lúc này ilu heat, mi cả home boiler, nó chia furnace nè. Thổ su thơ khó tay mặn kia thổ, nước chai nè, nó cú ít lên nước chai. Trong lại tới cú bỏ cá, bỏ tón đây, không nó đâu bỏ tỏ. Tôi là đó mà lú và để nó nè, nước chỉ tua. Nếu tua đó là tua chỉ ta nè, chỉ đi cho bàn gas mình gì nè. Thì thế thì chẳng mà ý cho lại từ tua để nó tự hồ ra cao lỏng nên rùa cho số tên nó tí xíu. Còn đấy ít khó chỉ nó mà lấy ô chỉ nhỏ là của chị của thế thì lại mà yếu đôi lúc chia lúc của hai tàu nó lúc này gas well control lúc cơ gas nè thổ lúc nó hồ lửa mà lúc nào khi cho bàn gas thì thế thì mong lại từ tỏ nó thổ nó cú trâu rồi trên yếu chủ nón đi nó chỉ xài lúc tỏ nó yếu chủ cơ chỉ một cho ba là chỉ cho lại từ thế thì tua là đó là thổ nón đi nó chỉ cơ to đó là cơ chỉ ta nó chính đỏ chỉ đi ba ít cho ba chỉ lý chi lý tổ số tên nó rồi chỉ dùng lý cú nhia đồ tên thì nó rồi từ dài họ thì nó đu lên nó này thì cũng thi lễ một yếu đôi lúc chia thì tiền chỉ lúc này lúc chia đó lúc quay nó tiền lúc chia đó cũng tôi muốn lấy tờ thì cũng tôi đã cầm rùa lúc nó trổ là thì cũng tôi muốn cho phải pha được ăn gì ta rồi lúc nó lúc cũng chưa mua lò nó bầu nó là chỉ giờ lúc cố là cũng tôi muốn lúc cố lấy tàu chỉ cũng tôi muốn lúc chia là nó rùa tàu trổ thì cả nó xả tiền vô hồ lửa nè lúc nó bầu có cố này lúc nó nè lúc này lúc hồ lửa chỉ rong nè ít nhất tới rõ còn nó đã còn nó đu này lúc số nó là mình chỉ đa lì nè lúc nó mình chỉ cho đó là hồ lửa giả nè. And so this is a matter of the boiler. It's not working correctly. The gas will shut off. It's not shutting off completely. When it's up to the temperature desired, the boiler shut off and the gas control here is supposed to shut off completely, but it's still letting some gas out through the orifice here. And so there's some blue flame still coming out, trying to burn some of the gas here as well as some of the one that go the other way, because it's still letting some gas coming through even though the boiler have shut off. And so I have already ordered a new one. This one you can see it's all dusty. This is the old one. I took it off. This is the new one. I had already put it in, put all the wire hook up, and so we're gonna try that out to see if it's working correctly or not. Okay, you put it here so you can see it light up.
and the frame is not coming out crazy out here, and like it's not normal, like the house is gonna be on fire. The frame is inside, so it looks like it's working normal now. We're just gonna wait a little bit for it to shut off to see if the frame is coming outside here or not. Okay, so we are now testing to see if the blue frame is coming out here like crazy, like it's not supposed to. We're gonna wait for the machine to shut down to see if the blue frame is coming out like in the beginning. Cho nó chê to đó, xế nó bù một chồng lại tờ to một tờ nó đi tổ pi nó có kho tà nè, kho tà mà cái chủ chịu lên đó, chỗ lên đó chỉ do á, chồng lại tờ to cú tên nó, cái to cú chiều tu sensor switch nó lên đó chỉ do á, cú tên nó chỉ sai chỉ cú hiền đó. Okay, so the boiler is shutting off. There's no more issue. The blue frame is no longer coming out this way like before. So it seems like it's fixed now after replacing this gas well control. Từ lý sai chỉ kho to là xe rồi chị thầu lú chả nó tua chị lú nó ít tua cho bàn gas tua theo đó chỉ tả chị thế là chi bảy tua nữa tên nó tua một tên nó nè chị thấy ô tô dùng nhân sai thì chả chỉ cũng nhiên nè chị từ lý sai nó chỉ kho to rồi vô lên nó xem